told your friend you're not okay. Chào mọi người nhá, nay em sẽ test lỗ con động cơ 125cc cùng với chiếc xe này. Con máy này thì đã có nhớt rồi thì thôi này. Và em sẽ đổ nhớt vào con hộp số này. Thì em sẽ dùng như cái nhớt ô tô để đổ vào bộ số ô tô này nhé. Đấy nha, sau khi đổ nhớt xong thì mình sẽ test lỗ cái động cơ vào bộ số này cũng như là bộ trục. Bây giờ mình sẽ test lỗ động cơ này, thì điện đó mình đã đấu ổ khóa ok rồi. Đấy, bình xăng thì mình đã đổ rồi. Lỗ máy này. Đấy, máy đã lỗ rồi, ok. Đây là cục máy 125cc này. Đấy, sẽ chuyển động qua cái khớp này, dẫn động vào bộ số 5 tạ. Từ bộ số 5 tạ đã dẫn qua cái trục các đăng này, dẫn xuống cầu phía sau. Hộp cần số này thì mình chưa lắp vào được này. Đấy, còn phần chân đây là chân ga này. Mình sẽ đạp ga nhé. Mình sẽ cho ga lăng ti nó cao lên này để cho nó tự chạy. Mình vừa cho ga nó mạnh lên này, máy chạy này. Vừa rồi là hết xăng này, bây giờ mình phải đổ thêm xăng.